Xin chào các bạn. Ngày Tết, mâm cơm nhà nào cũng đầy ắp thịt kho, giò chả, bánh chưng. Ăn thì ngon nhưng rất dễ ngấy. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người một món xào thanh mát, giòn ngon, cực kỳ tốt cho tiêu hóa. Đó là rau tiến vua xào nấm hương. Một món ăn đơn giản nhưng lại giúp mâm cỗ Tết cân bằng và nhẹ bụng hơn rất nhiều. Rau tiến vua vốn là loại rau quý, khi ngâm nở sẽ trong veo, giòn sần sật, xào lên không hề ra nước. Kết hợp cùng nấm hương thơm bùi, món ăn không chỉ ngon miệng mà còn rất bổ dưỡng, phù hợp cho cả người lớn tuổi lẫn trẻ nhỏ trong những ngày Tết. Để làm món rau tiến vua xào nấm hương, mình chuẩn bị rau tiến vua khô 100g, nấm hương khô 10 tai, thêm nấm hải sản 200g. Trong món ăn ngọt tự nhiên, một củ cà rốt tạo màu sắc ngày Tết, rồi 100g đậu cô ve, tỏi và những gia vị quen thuộc trong gian bếp Việt. Giờ mình đi sơ chế nguyên liệu. Rau tiến vua khô mình cắt ra rồi ngâm với nước lạnh 30 phút. Ngâm 30 phút cho rau tiến vua khô nở đều ra. Mình ngâm vào nước lạnh. Khi hút chân không thì rau còn khô lắm. Mình tranh thủ nhặt đậu cô ve. Mình nhặt hết hai đầu của đậu cô ve để xào cùng. Đây là món đậu cô ve cũng có rất nhiều vitamin, ăn rất là dễ chịu, không ngán và có nhiều chất xơ. Đấy. Đỗ còn non lắm các bạn ạ. Những mâm cơm ngày Tết có rau vào thì thật là tuyệt vời. Rồi mình thái ra làm đôi để xào ăn vừa miếng. Đỗ non lắm các bạn. Rồi bây giờ mình đi nạo cà rốt. Mình tỉa cà rốt thành các hình hoa cho đĩa xào được sinh động. Cà rốt cũng nhiều với vitamin A, giúp cho sáng mắt và đẹp da đấy. Rồi, mình thái thành những bông hoa xinh xắn. Đưa vào món xào thì tạo cho món xào sinh động hơn, màu sắc rực rỡ hơn, cảm giác ấm cúng của ngày Tết các bạn ạ. Rồi, mình cũng đã thái xong cà rốt cho vào trong đĩa. Rồi mình tiếp tục làm sơ chế nấm hải sản. Mình cắt bỏ hết chân của nấm hải sản, gỡ ra từng miếng một, từng cái nấm một. Cây nấm trắng muốt. Đưa nấm hải sản vào tạo cho món xào có vị ngọt tự nhiên các bạn ạ. Trời ơi, trắng muốt thích lắm. Mình rửa sạch rồi bổ đôi ra cũng vừa miếng. Trắng muốt luôn ấy. Rồi, mình đã sơ chế xong. Bây giờ thì rau tiến vua cũng đã nở ra rồi. Chao ơi, những sợi rau tiến vua dài lắm các bạn ạ. Mình rửa sạch đi, rồi mình trụng qua nước sôi các bạn. Trụng nhanh qua nước sôi, cho vào một chút muối ở trong nước sôi nữa, rồi trụng qua. Đấy, rau dài lắm các bạn ạ. Rồi, nước đã sôi, mình thả rau tiến vua vào và cho vào đây một chút muối, hòa đều vào. Trời ơi, trông hấp dẫn lắm, màu xanh, xanh mát luôn. Bây giờ được rồi, mình vớt ra, cho vào nước lạnh, mình cho vào mấy viên đá nữa. Khi gặp lạnh thì rau tiến vua sẽ giữ được độ giòn các bạn ạ. Màu xanh ngắt, giữ được màu và giòn. Chao ơi, màu đẹp quá các bạn ơi. Đấy, màu xanh ngắt luôn. Bây giờ được rồi, mình rửa đi. Rồi mình thái khúc, cắt khúc khoảng từ 4 đến 5 cm. Rồi, đã sơ chế xong rồi.
Trời ơi, trông thích quá. Rồi, bây giờ thì mình bắt đầu bắc chảo lên để phi thơm tỏi. Cho dầu ăn vào phi thơm tỏi ở lửa vừa. Khi tỏi dậy mùi thì mình cho nấm hương và nấm hải sản vào để xào tiếp. Mình cho thêm vài thìa nước ngâm nấm để nấm thấm vị và thơm hơn. Mùi nấm hương thơm lắm các bạn ạ. Rồi mình cho cà rốt vào. Cho cà rốt vào đảo nhanh tay. Rồi cho đỗ cu ve vào nữa. Đậu cu ve cho vào xào đều. Bắt đầu loáng thoáng có màu xanh của đỗ, màu cà rốt rất là hấp dẫn. Rồi bây giờ mình tra thêm. Mình cho thêm một chút nước ngâm nấm nữa. Đảo đều đi cho nó ngấm. Và mình tra thêm hạt nêm, một chút nước mắm để thấm gia vị hơn. Đảo đều cho ngấm các gia vị vào. Trời ơi, thơm rồi các bạn ạ. Khi gần được rồi, mình cho tiếp nấm hải sản. Chao ơi, trắng mốt xen kẽ giữa màu trắng tinh của nấm hải sản và màu xanh của đậu cu ve, màu vàng của cà rốt. Gần được rồi. Gần được thì mình mới cho. Bây giờ mình nêm nếm cho vừa rồi mình cho rau tím vua vào. Đảo đều xào khoảng từ 1 đến 2 phút là đủ, là vừa chín. Rau sẽ rất là giòn. Nêm nếm vừa ăn với một chút nước dầu hào để cho bóng, độ bóng hơn. Mình cho một thìa dầu hào vào. Đấy, các bạn thấy rau bắt đầu bóng rồi đấy. Đảo đều đi. Rồi rắc một chút tiêu xay cho dậy mùi. Khi rau vừa chín tới thì tắt bếp ngay để rau giữ được độ giòn các bạn ạ. Thơm lắm, hấp dẫn. Thực sự là rất hấp dẫn. Rồi, mình đảo đều. Bây giờ rau cũng đã chín rồi. Đẹp quá. Mình múc ra đĩa. Trời ơi, thơm nức luôn. Đĩa rau tím vua xào nấm hương hoàn thành với màu sắc rất là hài hòa. Màu xanh, màu đỏ, màu cà rốt, màu trắng, màu nâu của nấm hương. Vị thơm của nấm hương thơm lắm. Bây giờ mình thử xem độ giòn của rau tím vua thế nào. Chao ơi, rau giòn sần sật ý. Rau giòn lắm. Ngon lắm các bạn ạ. Nấm hương thì thơm dịu, ăn vào thấy nhẹ bụng, không hề ngấy. Món này ăn kèm với bánh chưng, thịt kho hay giò chả thì cực kỳ hợp các bạn ạ. Ngày Tết chỉ cần thêm một món rau thanh mát thế này thôi là mâm cơm đã tròn vị hơn rất nhiều rồi. Nếu bạn thấy món rau tím vua xào nấm hương này hữu ích, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ cho người thân cùng biết nhé. Chúc cả nhà một mùa Tết thật ấm áp và ngon miệng.